Như anh chị đã biết thì dạo gần đây có rất nhiều những thông tin xoay quanh về vấn đề Gold Card 5 triệu đô của Tổng thống Donald Trump, rằng chương trình này sẽ thay thế chương trình đầu tư định cư Mỹ EB-5, mức đầu tư 800.000, một chương trình đã có lịch sử hơn 30 năm và đã giúp hàng chục ngàn gia đình Việt Nam lấy được tấm thẻ xanh thông qua chương trình này. Bộ trưởng Bộ Thương mại Mỹ Howard Lutnick từng phát biểu một câu rằng EB-5 là một chương trình rất nhiều điều vô lý, giả tạo và gian lận, và ông ủng hộ ý tưởng thay thế nó bằng Gold Card 5 triệu đô, một sự lựa chọn mới với mức đầu tư tăng lên gấp 6 lần, không yêu cầu tạo việc làm như EB-5. Rất hiểu tại sao nhiều nhà đầu tư đang cảm thấy khá là hoang mang việc một quan chức cấp cao của chính phủ Mỹ như Bộ trưởng Bộ Thương mại công khai chỉ trích chương trình EB-5 và ủng hộ Gold Card 5 triệu đô thực sự đã gây ra rất nhiều băn khoăn. Nhưng hãy nhìn thẳng vào bản chất đi các anh chị. EB-5 là chương trình đã được Quốc hội Mỹ ban hành từ năm 1990, nghĩa là bất kỳ những thay đổi lớn nào cần được thông qua bởi Hạ viện và Thượng viện, có nghĩa là Quốc hội, không thể chỉ dựa vào một đề xuất hay một câu phát biểu đơn lẻ. Tính đến thời điểm hiện tại và cuối tháng 3 2025, vẫn chưa có bất kỳ dự luật chính thức nào được thông qua để thay thế EB-5 bằng Gold Card. Ở video này, Trúc sẽ giải thích rõ hơn về chương trình EB-5 và lợi ích, điều kiện của nó. Từ đó, các anh chị có thể đưa ra một quyết định đúng đắn và phù hợp. EB-5 là gì và tại sao nó quan trọng? EB-5 không phải là một khái niệm mới, đây là chương trình được Quốc hội Mỹ ban hành năm 1990, cho phép nhà đầu tư nước ngoài cùng với vợ chồng và con dưới 21 tuổi còn độc thân lấy thẻ xanh bằng hình thức đầu tư và tạo ra công ăn việc làm cho người dân nước Mỹ. Hiện tại mức đầu tư tối thiểu là 800.000 USD nếu anh chị đầu tư trong khu vực tạo việc làm mục tiêu, tỷ lệ thất nghiệp cao hoặc khu vực nông thôn, hoặc 1.050.000 đô với những khu vực khác. Điều kiện là chúng ta phải đầu tư về dự án và mỗi suất đầu tư tạo ra được trên 10 việc làm. Theo IIUSA, hơn 12.000 visa EB-5 đã được cấp thông qua lãnh sự quán Mỹ tại các nước sở tại, đạt mức cao nhất trong lịch sử chương trình EB-5. Trong đó có tổng cộng 1.467 visa EB-5 đã được cấp cho các nhà đầu tư Việt Nam, chiếm 12% trong tổng số visa EB-5 trên toàn cầu. Như vậy có thể nói EB-5 là một trong những chương trình định cư Mỹ chính thống và được người Việt Nam là những nhà đầu tư rất là ưa chuộng. Điều mà Trúc cũng như rất nhiều anh chị nhà đầu tư khác yêu thích ở chương trình EB-5 đó là chương trình điều kiện rất là đơn giản, không yêu cầu ngoại ngữ, không yêu cầu doanh nghiệp, không yêu cầu bằng cấp. Lợi ích thì rất là nhiều. Khi nói về EB-5, Trúc muốn anh chị nhìn xa hơn con số 800.000 đô la Mỹ đầu tư. Đây không chỉ là một khoản đầu tư tài chính hay đầu tư vào bất động sản thông thường, mà còn là cánh cửa mở ra tương lai cho cả gia đình, cho con cái về sau. Trúc đã có cơ hội đồng hành cùng hàng trăm gia đình nhà đầu tư Việt Nam trong suốt hơn 10 năm qua. Và điều mà các anh chị rất là trân trọng và rất là để tâm không phải là tỷ suất lợi nhuận, mà chính là những cái lợi ích dài hạn như là tấm thẻ xanh vĩnh viễn hay là việc hoàn vốn cho cả gia đình. Vợ chồng bao gồm vợ con, những đứa con dưới 21 tuổi còn độc thân đều sẽ có thẻ xanh vĩnh viễn. Có nghĩa là các con sẽ được đi học miễn phí ở những trường công từ lớp 1 cho tới hết lớp 12. Lên tới đại học thì chi phí rất là tiết kiệm bằng 1/3 hoặc 1/4 so với du học sinh thông thường. Không còn lo hạn chế về visa hay không cần chứng minh năng lực tài chính hay là học lực của các con như là visa F1. Có một chị khách từng nói với Trúc đó là con chị rất là thích học ở Mỹ, không còn áp lực điểm số, không bị so sánh thành tích và còn rất là tự do để phát triển cá nhân, những cái sở thích, những cái ước mơ. Và mỗi năm thì chị tiết kiệm được rất là nhiều tiền so với việc cho con mình đi du học theo cách thông thường. Thêm nữa là sở hữu tấm thẻ xanh sẽ giúp anh chị mở rộng những cơ hội làm việc và kinh doanh không chỉ ở Việt Nam mà trên toàn cầu. Anh chị có thể làm việc và sinh sống ở bất kỳ tiểu bang nào, không bị ràng buộc nơi các anh chị đầu tư hay là không bị lệ thuộc vào bất kỳ một đơn vị bảo lãnh bảo trợ các anh chị. Và nếu anh chị đáp ứng đủ về điều kiện sinh sống, sau 5 năm chúng ta còn có thể nộp đơn để thi quốc tịch và rất nhiều những quyền lợi khác như là ra vào Mỹ không giới hạn số lần, không cần phải xin visa, không ràng buộc phải sinh sống tại Mỹ, anh chị có thể đi về giữa Mỹ và Việt Nam, được hưởng chế độ an sinh xã hội như một công dân thường trú Hoa Kỳ bình thường nhờ lợi ích của tấm thẻ xanh. Và khi nắm giữ tấm thẻ xanh thì chúng ta cũng đã có đầy đủ quyền lợi rồi, chỉ khác so với quốc tịch là chúng ta chưa được đi bầu cử, chưa được tham gia vào chính trị. Như vậy thời điểm hiện nay có phải là một thời điểm vàng để thực hiện chương trình EB-5 không? Thì chắc chắn nếu các anh chị hỏi thì đó chính là có, và anh chị nên đầu tư về chương trình EB-5 trong giai đoạn này. Thứ nhất, chính sách EB-5 hiện nay vẫn đang rất là ổn định. Mức đầu tư 800.000 đô ở khu vực tạo việc làm mục tiêu vẫn đang được áp dụng. Và nếu anh chị đã nộp hồ sơ khi mà chương trình vẫn đang được có áp dụng theo quy định hiện hành thì chúng ta sẽ không bị thay đổi nếu sau này Tổng thống Trump có điều chỉnh số tiền đầu tư, có nghĩa là tăng số tiền đầu tư hoặc đưa ra cái chương trình mới thay thế chương trình EB-5.